cùng tất cả các bạn học sinh thân mến. Lời đầu tiên, cho phép em xin gửi đến ban giám khảo, quý thầy cô giáo cùng tất cả các bạn học sinh lời chúc sức khỏe, lời chào trân trọng nhất. Chúc cho cuộc thi bảo vệ môi trường, bảo tồn thiên nhiên và ứng phó với biến đổi khí hậu thành công tốt đẹp. Em xin tự giới thiệu, em tên là Hoàng Nhật An, học sinh lớp 32, trường tiểu học Trần Đại Nghĩa, xã Tam Anh, thành phố Đà Nẵng. Hôm nay, em rất vinh dự được tham gia cuộc thi kể chuyện về môi trường qua video năm 2026 với chủ đề bảo vệ môi trường sống xung quanh, giữ gìn vệ sinh môi trường, hạn chế rác thải nhựa, phân loại rác tại nguồn và tiết kiệm tài nguyên thiên nhiên. Kính thưa ban giám khảo, quý thầy cô và các bạn, môi trường là ngôi nhà chung của tất cả chúng ta. Thế nhưng hiện nay, môi trường đang bị ô nhiễm bởi rác thải, khói bụi, nước bẩn và đặc biệt là rác thải nhựa. Nếu chúng ta không chung tay bảo vệ môi trường, cây xanh sẽ ngày càng ít đi, không khí và nguồn nước bị ô nhiễm, nhiều loài động vật có thể bị ảnh hưởng và cuộc sống của con người cũng bị đe dọa. Vì vậy, người nhà hãy cùng chung tay bảo vệ môi trường, bắt đầu từ những việc nhỏ nhất trong cuộc sống hàng ngày. Là học sinh, em cũng muốn đóng góp sức nhỏ bé của mình để góp phần làm cho môi trường thêm xanh, sạch và đẹp hơn. Những việc em thường làm để bảo vệ môi trường như: thứ nhất, em hạn chế sử dụng đồ nhựa và túi ni lông. Em sử dụng ly nước và ống hút có thể dùng nhiều lần thay vì sử dụng những sản phẩm chỉ dùng một lần. Khi đi nhà sách hoặc siêu thị, em thường mang theo túi đựng để hạn chế sử dụng túi ni lông. Việc này giúp giảm lượng rác thải ra môi trường. Nhựa và túi ni lông mất rất nhiều thời gian để phân hủy và có thể gây nguy hiểm cho các loài động vật. Thứ hai, em luôn có ý thức giữ gìn vệ sinh và phân loại rác. Khi vứt rác, em phân loại và bỏ rác đúng nơi quy định. Em không vứt rác bừa bãi ra đường, sân trường hay nơi công cộng. Thứ ba, em tiết kiệm điện và nước. Khi không sử dụng, em tắt đèn, quạt và các thiết bị điện. Khi sử dụng nước, em chỉ dùng lượng vừa đủ. Khóa vòi nước sau khi sử dụng và kiểm tra để tránh tình trạng rò rỉ, lãng phí nước. Thứ tư, em tận dụng những đồ dùng còn sử dụng được. Em thường dùng những quyển vở cũ từ năm học trước để làm vở nháp. Nhờ đó, em có thể tiết kiệm giấy và góp phần giảm lượng rác thải. Ngoài ra, em cùng bố mẹ dọn cỏ và trồng thêm cây xanh. Cây xanh giúp không khí trong lành hơn, tạo bóng mát và làm cho ngôi nhà cũng như môi trường xung quanh trở nên xanh đẹp hơn. Cây ơi, lớn nhanh cho mình quả ngon và bóng mát nhé. Các bạn thân mến, Bác Hồ kính yêu đã dạy, tuổi nhỏ làm việc nhỏ, tùy theo sức của mình. Là học sinh, chúng ta chưa thể làm những việc thật lớn lao, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể bắt đầu từ những việc nhỏ và gần gũi nhất. Vì vậy, mình mong rằng mỗi bạn học sinh chúng ta hãy cùng đóng góp một phần sức nhỏ bé của mình để bảo vệ môi trường. Hãy bắt đầu từ việc không xả rác, biết phân loại rác, hạn chế sử dụng đồ nhựa dùng một lần, tiết kiệm điện nước, tận dụng những đồ dùng còn sử dụng được và trồng thêm cây xanh. Mình tin rằng nếu mỗi bạn làm một việc tốt, nhiều bạn cùng làm sẽ tạo thành một hành động lớn. Nếu mỗi gia đình, mỗi trường học và mỗi người cùng chung tay, chắc chắn môi trường của chúng ta sẽ ngày càng xanh hơn, sạch hơn và đẹp hơn. Hãy cùng nhau bảo vệ môi trường vì một trái đất xanh hôm nay và một tương lai tươi đẹp mai sau. Phần trình bày của em đến đây là kết thúc. Em xin chân thành cảm ơn ban giám khảo, quý thầy cô giáo cùng tất cả các bạn học sinh đã chú ý lắng nghe.